This is a real construction site where workers are preparing and pouring concrete by hand. Every step requires precision, from mixing cement, sand, and gravel to achieving the perfect consistency. The team carefully transports the concrete into position, ensuring even distribution across the foundation. Timing is critical because concrete begins to set quickly. Using simple tools but strong experience, they level and smooth the surface to create a durable base. This process may look simple, but it demands skill, teamwork, and attention to detail. In the end, what starts as raw materials becomes a strong and reliable structure, built to last for years.
Đây không phải đoạn xiếc. Gần được đấy. Ăn đâu? Được chưa? Ăn chưa? Ăn ở đây được rồi tí à. Thế này sai à? Đừng quên phải nắm kẹo béo gì đấy. Ôi giời, đấy phải cắt vào đây chứ. Sai rồi, đúng là. Tông đây mà, tông đây mà. Đây nhưng mà nào xây tầng 10 cho nó phải chặt. Xem phim tập. Tại đoán như không chịu. Nào, đi xem này. Cái này nó cao hơn mặt bể. Cắt đi tí. Nấu vào. Nó chỉ bằng cái Không cần.
thôi rồi đưa vào dưới rồi kìa trong luôn đi bằng phá cái đôi trên thôi cho bổ lên trên rồi San nhà người khác rồi đấy. kia có này cả sắt là để thừa rồi Sắp thừa rồi. Đấy. đâu ô đẹp rồi